Ngày 18 tháng 3, báo Washington Post của Mỹ đưa tin dẫn nguồn từ một quan chức cấp cao trong chính quyền Tổng thống Donald Trump rằng Lầu Năm Góc đã đề nghị Nhà Trắng phê duyệt một đề xuất trị giá hơn 200 tỷ đô la Mỹ để trình lên Quốc hội Mỹ nhằm tài trợ cho chiến dịch quân sự tại Iran. Tuy nhiên, yêu cầu ngân sách khổng lồ này gần như chắc chắn sẽ vấp phải sự phản đối từ những nghị sĩ không ủng hộ chiến dịch quân sự. Con số 200 tỷ đô la Mỹ vượt xa chi phí của chiến dịch không kích quy mô lớn mà chính quyền ông Trump đã tiến hành cho đến nay. Lầu Năm Góc đang muốn tăng cường sản xuất các vũ khí quan trọng đã bị tiêu hao sau khi lực lượng Mỹ và Israel tấn công hàng ngàn mục tiêu ở Trung Đông trong 3 tuần qua. Hiện chưa rõ Nhà Trắng cuối cùng sẽ đề nghị Quốc hội Mỹ phê duyệt bao nhiêu. Đề xuất hơn 200 tỷ đô la Mỹ để tài trợ cho cuộc chiến ở Iran, nhiều khả năng sẽ châm ngòi cho một cuộc tranh cãi chính trị lớn tại Quốc hội Mỹ. Trong bối cảnh sự ủng hộ của công chúng vẫn còn hạn chế và đảng Dân Chủ đã chỉ trích gay gắt, các thành viên đảng Cộng Hòa đã phát tín hiệu ủng hộ gói ngân sách bổ sung sắp tới, nhưng chưa tìm được con đường rõ ràng để vượt qua ngưỡng 60 phiếu tại Thượng viện. Các quan chức ước tính Mỹ tiêu tốn ít nhất 11 tỷ đô la Mỹ chỉ trong tuần đầu tiên của cuộc xung đột với Iran. Một số quan chức Nhà Trắng cho rằng đề xuất của Bộ Quốc phòng Mỹ hiện gọi là Bộ Chiến tranh khó có khả năng được Quốc hội thông qua.